Xua sấy này tao cái này sạc công mà can vì tao sọt tao mòn tiền hai ba ngày này cứ dương nâng mà thua mòn ngao tại mà đâu mà này mòn ngao bao giờ là cứ dương đám tật hào vậy lấy to dương từ mưa mòn bao dương ta lấy đi món bao dương này này cũng món bao dương mình chỉ nôn mùi này ồ này từ đầu mình tên món bao dương hay mình lại bao dương này cũng mình lại mình sợ mình ấy hay ta lấy dương ở đá này cho mấy ngào món này đây này em tép bao dương bọc má đây là dương đã score bị chênh này đã bị chênh thì máu tự đây wow này từ nồi mình tên này wow thật đẹp bao nhiêu này lấy hàng rồi vậy đã này nhưng chỉ phải đặt trộn máu rồi wow này nhưng chỉ bạch cầu xoa với hỏi này hào vậy lên cả bị chỗ tràn nó này này wow từ đâu mà wow wow từ đâu mà tên bà này bao nhiêu wow lọ xây này nè
ชงุยนะว้านี่มวนมาเยืองหาวสาวให้เราเยมัวยำมัวแต่น้องมันเต้นหลังชงุยมันเต้นมันดังยำชงงานกันนานหาเรามันยำเพลิงมันกินมั้งนี่เพลิงว้าว้าว้าแต่น้องอ่ะแต่น้องอ่ะนะว้าโอ้ยแต่น้องมันเต้นว้าว้าแต่น้องมันเต้นว้าเลยว้าเนี่ยจงเตะตุ้มได้จานมั้งใช่ว้าว้าว้าว้าว้าเนี่ยแต่น้องมันเต้นว้างามปะไปว้าตัวน้องมันเต้นว้าทำอะไรบ้างว้าว้าว้าว้าจำลงว้าจะใส่ดูว่านะดูว่าว้าจะน้องnày này lết đại không nhưng rồi nhầm lại này tạch wow wow này anh nó stop lại bia bạn tôi nâu đạp lừa sạc cái máu đậm tê bên po đại cột mục chọn này wow wow tôi nâu mình tên mà này wow này wow cho nó
Ừ.